Thép mạ màu cao cấp Clean Colorbond. Thép mạ màu Clean Colorbond sản xuất từ thép mạ nhung kẽm Zincolum. Lớp biến tính Bondurite tăng cường khả năng bám dính lớp sơn. Lớp sơn lót tăng cường khả năng chống ăn mòn của lớp sơn. Lớp sơn hoàn thiện theo công thức độc quyền của BlueScope Steel. Lớp resin công nghệ tự làm sạch dust giúp làm bề mặt sơn luôn sạch và đẹp. Nhờ công nghệ tự làm sạch, các hạt bụi bám lỏng lẻo trên bề mặt tôn Clean Colorbond, nước mưa rất dễ rửa trôi. Vì vậy, bề mặt tôn Clean Colorbond luôn sáng và sạch so với các loại tôn thông thường. Công nghệ độc quyền phản xạ năng lượng mặt trời Thermaltic ứng dụng trong lớp sơn thép Clean Colorbond tăng khả năng phản xạ nhiệt của mái tôn. Khả năng phản xạ nhiệt được cải thiện giúp nhiệt độ bề mặt mái tôn Clean Colorbond mát hơn 6 độ C.